mọi người. Hôm nay mình sẽ làm thạch mi cằng, thạch quả quýt. Sẽ làm gelatin là cái này. Sun đã ngâm vào đây 2 gói. Ngâm vào nước lạnh để cho nó nở ra. Được rồi. Bây giờ mình lấy mi cằng cho mọi người xem. Đây là mi cằng. Đây là mi cằng. Và bây giờ Sun đã rửa rồi. Sun đã rửa rồi nhá. Mi cằng này mình mua ở siêu thị. Và cái loại này là cái loại nó đã bóc vỏ trước rồi. Nào con để xuống. Đây mình đã rửa. Sun đã rửa qua vài lần nước lọc để cho nó bớt nước đi. Thì cho nó bớt nước đường đi. Và bây giờ chúng ta cùng làm nhé. Giờ mình sẽ xếp cốc ra đây. Xếp cốc ra đây. Xếp cốc ra. Xếp cốc ra mình sẽ chiêm quýt trước. Ok, con đếm thế nào? Đếm thêm mấy cái. Đếm thêm mấy cái. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 cái. Bắt đầu mình sẽ chia từng phần một nha. Bây giờ con cầm nào. Đây, con cầm. Con chia, con đổ vào đây. Con đổ vào đây. Đấy. Con nào. Múc vào con đổ nào. Có múc tay kia không? Không múc tay kia. Múc tay kia. Này, đổ vào đây. Để bắt tay con nhá. Ấy. Để mẹ bắt tay con. Nó rơi rồi đấy. Nó rơi rồi mình phải bắt tay nhau. Ok. Đấy. Tạm thời mỗi cái 3 đến 2 múi trước. Xong rồi mình sẽ chia lại sau 4 múi này. Đây. Ui cha. Đấy. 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 Ok, Sun đã chia xong 9 phần cốc. 9 phần cốc. Mỗi phần có 3 đến 4 múi quýt. Và bây giờ mình sẽ đi pha nước đường nhé. Bây giờ mình sẽ cho đường vào trước. Nào con múc đường vào đi. Đường vào đi, con phải giữ tay vào. Con múc từ từ rồi. Rồi. Múc. Nhẹ thôi không nó bay ra mất. Thôi ăn vừa ngọt thôi nha. Thôi thế thôi. Ok. Sau khi cho đường xong mình sẽ cho nước vào. Cái này mình cho 2 gói gelatin thì mình sẽ cho 60 ml nước, nhưng mà mình sẽ muốn ăn nóng cho nên mình sẽ cho 700. Nào, bây giờ mình sẽ cho 700 nha, 700 đến đây nha mọi người nha. Nào Sun cầm nào. Đổ nha, không nóng nha. Nước ấm. Rồi. Đây là không bỏng nha con. Bây giờ mình sẽ ngoáy lên. Mình sẽ ngoáy lên nhé. Đây con cầu con ngoáy. Con giữ tay vào đây. Con ngoáy lên. Ngoáy lên cho tan hết nước đường đi. Để mẹ ngoáy, hai đứa cùng ngoáy. Hai mẹ con mình ngoáy. Sau khi tan đường xong, mình sẽ cho gelatin vào. Nào Sun cho gelatin vào nào, Sun cho vào nào. Sun cầm với Sun cho vào. Đấy. Chán thì cho nó đỡ phí. Xong mình sẽ ngoáy tiếp để cho gelatin nó tan hết vào trong đây đã. Tan chưa? Ngoáy đi không nó tan, cho nó tan con. Nó nhẹ nhẹ thôi. Hai mẹ con mình ngoáy. Xong tí cho con rót, con bỏ tay ra bây giờ. Ok.
tan chưa? Nó đã tan rồi nè mọi người ơi. Bây giờ mình sẽ rót vào những cái cốc như thế này nhé. Nào. Bây giờ mình sẽ rót từng cốc nào con cầm nào, con cầm cái này nó nóng con cầm. Con cầm cẩn thận, nó nóng nha. Con rót từ từ rồi, rót từ từ rồi. Đây rót từ từ rồi, nó nóng. Rót từ từ thôi nào. Để xuống, để đây, đừng. Đây. Đấy. Đấy. Ok. Đấy, nóng này, bảo nóng mà. Đây, cốc tiếp. Không còn giữ nữa, không còn giữ nữa. Rồi. Tiếp nào. 2 cốc này nữa. Đừng đổ vào xuống. Có tay ra. Con chỉ cần cầm một tay này thôi. Đấy. Cốc này nữa. Cốc này để lên đây. Con bỏ xuống không nó nóng tay, nó bỏng tay. Đấy. Rồi. 2 cốc nữa. Đấy. Ok, tiếp nào. Còn 1 cốc nữa thôi, chỉ đủ 1 cốc nữa. Chỉ đủ 1 cốc nữa. Mình sẽ chia bớt vào những cái cốc. Ok hết rồi. Vì mình còn thừa mi cẳng cho nên mình cho bớt vào những cái cốc mà ít. Những cốc mà ít mình muốn ăn. Ok, đưa đây để mẹ làm cho. Đây, và những cái cốc ít nè. Đấy. Thấy chưa? Cho cả luôn. Rồi. Đây là thành quả những cốc thạch. Mình sẽ để cho nó nguội rồi mình sẽ cho vào tủ lạnh. Khoảng tầm mấy tiếng sau mình sẽ ăn. Bye bye mọi người. Bye bye. Đây là món thạch. Hôm nay đã làm hoàn thành sau khi để trong tủ lạnh khoảng 4 tiếng.